Ngồi đây dễ chịu nha chị. Yeah. Luân ơi, đã bao giờ Luân nghĩ về cái gọi là mục đích sống chưa? Theo Luân, mục đích sống là gì? Năm vừa qua và trận dịch vừa qua khiến cho Luân nhận ra là rốt cuộc mình sống cũng chỉ mong cho mình có một cái cuộc đời bình yên. Thì có bình yên rồi thì mình mới cho đi được. Thì nó thiết thực và nó đáng giá hơn. Thế còn chị Ruby thì sao? Khi mà Ruby suy nghĩ về cái gọi là mục đích sống á, Ruby thấy rằng thường chúng ta quan tâm quá nhiều tới cái vế đầu tiên là cái gọi là mục đích đó. Nhưng mà nó còn một cái vế thứ hai, đó là sống. Liệu rằng chúng ta có thể tìm ra được mục đích của cuộc đời mình nếu như chúng ta chưa sống trước đó, đúng không ạ? Ta phải sống trước đã, rồi ta mới có thể tìm ra được ý nghĩa của cái cuộc sống đó, đúng không? Nhưng mà trong thực tế thì Ruby thấy rằng mọi người thường rất là mải mê để chạy đi tìm cái gọi là mục đích. Nhưng Ruby nghĩ rằng, như Ruby nói với Luân đó, ta cần phải sống trước đã, rồi mới có thể tìm ra mục đích của cuộc sống ấy. Thế thì chúng ta cứ nói về việc sống đi, nói về cuộc sống đi nha, đúng không? Thay vì trăn trở với cái câu hỏi rằng mục đích sống của tôi là gì, sẽ như thế nào nếu như chúng ta đặt ra câu hỏi đâu là điều mà khiến cho mình cảm thấy mình đang thực sự sống? What makes me feel alive? Đó là cách nghĩ của Ruby. Luân thì cũng có một vài suy tư. Có đôi lúc là cuộc sống diễn ra nhanh quá và không có thời gian cho chúng ta được nhìn ngắm lại chính bản thân của mình. Nếu cuộc đời là một cái thước phim quay lại thì mình thấy mình đang sống nhanh quá. Thế nên là có thể sống làm sao mà để mình kiểu quý mình trong từng giây phút hiện tại, từng cảm xúc của mình, từng xúc chạm với chủ thể khiến mình cảm nhận là mọi thứ diệu kỳ. Thì làm sao giữ mình trong chục hiện tại để cảm nhận là mình được sống trong từng khoảnh khắc đó. Cái chia sẻ của Lu á, khiến cho Ruby nhớ tới một người mentor của mình. Ông ấy từng nói với Ruby rằng mỗi chúng ta đều có một cuộc đời riêng, không ai giống ai cả. Tuy nhiên có một điểm chung. Có một điểm chung của tất cả các cuộc đời, của tất cả những con người trên thế gian này. Đó là Luân biết là điểm chung gì không? Có lẽ là sống đơn sơ bình dị, đúng không chị? Đó cũng là một góc nhìn. Mentor của Ruby nói rằng điểm chung của tất cả chúng ta, của tất cả những cuộc đời trên thế gian này, đó là chúng ta ai rồi cũng sẽ chết. Và một điều quan trọng nữa đó là ta không biết khi nào điều đó xảy ra. Chúng ta ai rồi cũng sẽ chết, và ta không biết khi nào điều đó xảy ra. Và sau đó mentor của Ruby hỏi Ruby rằng, vậy thì nếu như hôm nay là ngày cuối cùng bạn được sống, nếu như đây chỉ là 24 giờ duy nhất bạn còn lại ở trên cuộc đời này, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ dành cái khoảng thời gian còn lại này với ai? Bạn sẽ xuất hiện như thế nào? Bạn sẽ muốn cảm thấy như thế nào? Bạn sẽ muốn mình là một người như thế nào nếu như đây là ngày cuối cùng bạn được sống? Thì thực sự cái điều mà mentor của Ruby chia sẻ đó khiến cho Ruby suy nghĩ trăn trở rất nhiều. Và quả thực mình nhận ra rằng có lẽ mục đích sống đó lại sống trọn vẹn, đủ đầy trong từng khoảnh khắc, trong từng giây phút mình đang có mặt trong cuộc đời này, trong ngày hôm nay. Nếu như hôm nay là ngày cuối cùng bạn được sống, bạn sẽ dùng nó vào việc gì? Bạn sẽ xuất hiện như thế nào? Và bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Thế đấy Lu ạ. Thú vị chị ha. Thế thì chúng ta đang sống rồi. Chúng ta đã có một cái nơi để đi về, một cái quán trọ trần gian nho nhỏ, là một cái nông trại.
và ở đó có những cái cuộc sống bình dị thường ngày diễn ra ở đó. Mà Luân cũng chia sẻ thêm, nếu mà chúng ta được sống trong những điều bình dị đó, mà được sống trong cái khung cảnh thiên nhiên nữa, được sống gần với lại cỏ cây, thì thật sự là rất tuyệt vời, và cảm giác được chữa lành, được tiếp năng lượng mỗi ngày. Chính xác. Có một điều Ruby nhận thấy trong công việc của mình đó, khi Ruby làm việc với rất nhiều người thuộc rất nhiều những cái background, những cái tầng lớp khác nhau, thì có một điểm Ruby nhận thấy, đó là phần lớn mọi người đều nghĩ rằng mục đích sống đó là khi họ tìm ra được một thứ gì đó họ thực sự đam mê. Đó là khi họ tìm được lẽ sống, được mục đích sống của họ. Nhưng góc nhìn của Ruby hơi khác một chút. Ruby thấy rằng mục đích sống có thể là bất cứ điều gì chúng ta làm mà khiến cho chúng ta cảm thấy hạnh phúc, bình an, vui vẻ ngay tại cái giây phút mà chúng ta đang làm điều đó. Đó là giây phút ta cảm nhận được rằng cuộc sống này thực sự ý nghĩa. Giống như cách mà chúng ta đang ngồi ở đây, ngay trong cái khoảnh khắc này, cái giây phút này, khi mà Ruby và Luân ngồi trong cái rừng thông này, nhìn cái ánh nắng hoàng hôn bắt đầu buông xuống, được hít thở căng lồng ngực của mình cái bầu không khí trong lành này, và cảm nhận được cái sự bình an đang lan tỏa trên từng tế bào trong cơ thể mình. Ngay tại giây phút này luôn ạ, Ruby thấy rằng cuộc sống của mình quá đủ đầy. Cảm giác mình được sống. Yes, cảm giác mình đang sống, cảm giác mình đang alive, đúng không? Cảm giác chúng ta đang alive. Và ngay tại cái giây phút này luôn ạ, trong cái không gian này, Ruby cảm nhận được rằng mình đang sống một cách trọn vẹn, và Ruby cảm nhận một cách sâu sắc cái mục đích sống của mình, cái ý nghĩa cuộc đời của mình. Luân có thấy như vậy không? Luân thì có nhiều ý nghĩa rất đồng điệu với Ruby. Cũng muốn chia sẻ thêm là cuối cùng khi chúng ta hạnh phúc rồi thì còn hạnh phúc nào nữa không? Nó có một cái thứ sâu ở trong những cái suy tư của con người ấy. Mình hạnh phúc rồi, mình muốn chia sẻ, muốn cho đi, muốn lan tỏa ra. Thế thì cái bước cuối cùng của hạnh phúc đó chính là kể cho mọi người nghe là tôi đang hạnh phúc, và tôi muốn chia sẻ điều này với bạn. Thì cũng có những cái bài báo chia sẻ nói về hạnh phúc của đời người ấy, là khi về già được sống cùng với lại người mình thương quý, một người bạn cũng phải cùng lắng nghe một câu chuyện, cùng hiểu một câu chuyện. Thì cuối cùng là hạnh phúc là cũng gói gọn ở trong hai chữ cho đi. Vậy Luân đang nói rằng mục đích sống của con người cuối cùng cũng là để cảm nhận được hạnh phúc thông qua sự cho đi. Vâng ạ. Nhưng trước đó mình cũng phải làm một cái bước, đó là cho chính bản thân của mình được hạnh phúc, cho chính bản thân của mình được hiểu chính mình, và được cho mình hạnh phúc trước nhất. Đó không phải là ích kỷ đâu. Đó giống như là mỗi con người có một kho báu, một kho tàng cần phải tự đào sâu trước, rồi mới thấy là trong cõi lòng của mình sự bao dung, lòng thênh thang bước ra. Thì đó chính là cuối cùng Ruby hiểu của mục đích sống. Ruby hiểu. Rất hay, rất là sâu sắc. Vậy thì Luân đâu là những cái khoảnh khắc mà ở trong đó Luân cảm thấy được cái niềm vui sâu sắc và trọn vẹn nhất về cái việc mà Luân đang có mặt trên thế giới này, trên thế gian này? Để Luân suy nghĩ nha. Một câu hỏi đơn giản nhưng thực ra có chiều sâu. Thì Luân nhớ rằng là hạnh phúc lớn mà mình có được, mà cảm nhận sâu sắc được, đó chính là mình được so bàn tay của mình với bàn tay của mẹ. Thì ở trên đó có đôi bàn tay rất là khá là giống mẹ. Thì ở đây là mình cảm giác là thế thì cuộc đời mình vẫn được viết tiếp bởi chính đứa con. Và mình rất hạnh phúc khi là được con của mẹ. Có những lúc có rất là nhiều người, hoặc là chính bản thân mình cũng đã từng ngã mạn nói rằng là mình thành công là do chính mình đã nỗ lực rất là nhiều, nhưng thật ra mình chỉ là một cái cuộc sống nối tiếp. Thế thì nhìn mẹ mình sống hạnh phúc khi mình hạnh phúc, và hai bàn tay đấy so lại, cảm giác như là cái phút hiện tại được cái phút quá khứ và tiếp nối tương lai, nó nằm ở cái trục đó, xúc chạm vào nhau, và tự nhiên cái sự biết ơn đó,
cái sự chia sẻ, muốn nói cho mọi người biết, muốn nói cho mẹ biết rằng là con yêu mẹ, muốn cảm ơn mẹ. Và đồng thời mình cảm giác là có cái sự kết nối lắm. Chắc đó là một cái khoảnh khắc mà ai trong chúng ta cũng có. Dễ dàng, còn cha còn mẹ cũng có thể về nhà nắm tay người đó và nói là con cảm ơn, con biết ơn. Chị thấy điều đó đúng không ạ? Đúng rồi, luôn làm cho Ruby nghĩ tới gia đình của mình. Và thực sự những cái khoảnh khắc hạnh phúc á, những cái khoảnh khắc mà ở trong đó Ruby cảm nghiệm được cái sự sâu sắc nhất của niềm vui á, đó là những cái khoảnh khắc đơn sơ lắm luôn ạ. Có thể là khi bé con của mình chạy lại ôm vào chân mẹ trong khi mẹ đang nấu ăn trong bếp. Cảm giác mình lớn ha. Đúng cảm giác mình khổng lồ. Chính xác. Rồi những cái khoảnh khắc mà mình được đọc truyện cho con trước khi con đi ngủ. Và một điều thú vị là ngắm bé từ từ khép hai cái mí mắt lại khi mình vẫn đang đọc truyện và bé chìm vào giấc ngủ. Rồi sao nữa nhỉ Luân nhỉ? Những cái buổi sáng dậy sớm ra cái khu vườn sau nhà mình và nhìn thấy những cái giọt sương đọng trên lá cỏ đó luôn. Và thấy cái vũ trụ này sao mà đẹp thế, thấy cái cuộc đời này sao mà đáng yêu thế. Và đối với Ruby, những cái khoảnh khắc đó là những cái khoảnh khắc mà mình không quên được. Mình thấm cái niềm vui được sống đó luôn. Và mới nhận thấy là ôi chao, chúng ta đang sống trong một cái vũ trụ giàu có quá luôn ạ. Chúng ta không thể nghèo khó trong cái vũ trụ này được. Tất cả nó đến từ trong tâm chúng ta, đúng không ạ? Cũng như niềm vui, cũng như cảm giác hạnh phúc, nó đều xảy ra ở đây, ở trong tâm chúng ta thôi. Phải không ạ? Đúng rồi. Rất là đồng cảm. Cảm ơn chị đã liên đới và chia sẻ niềm hạnh phúc của những đứa trẻ và hạnh phúc của cái góc nhìn của một người mẹ. Còn em chia sẻ với góc nhìn, luôn chia sẻ với góc nhìn của một người con, thì chị thấy rõ ràng đấy, khi chúng ta hạnh phúc thiệt nha, thì chúng ta sẽ cho đi. Luân ơi, nhìn mặt trời sắp xuống núi rồi em kìa. Chắc là mặt trời cũng nhắc nhở là chúng ta phải về nhà thôi, về với nông trại của bình yên, đúng không chị? Tuyệt vời quá. Hôm nay tối nay chúng ta có kế hoạch gì tại nông trại nhỉ? Luôn nghĩ là em với chị Ruby sẽ cùng nhau nhặt củi ha. Sau đó là chúng ta sẽ đốt một cái ngọn lửa ấm êm để cùng nhau uống những cái dòng nước ấm cùng với lại hương thảo để cảm nhận là chúng ta đang sống. Yes. To feel that we are alive. Tuyệt vời. Nghe hào hứng quá. Mình đi nha em. Let's go. Chị có biết là mình đi trong những cánh rừng thông như thế này thì bản thân cây thông sẽ tiết ra một cái hoạt chất tự nhiên khiến cho mình thư giãn, và cái sự chữa lành nó bắt đầu diễn ra rồi đó. Đúng rồi đấy. Khi mà Ruby ở trong thiên nhiên á, luôn luôn có cả một cái cảm giác rất là an ổn, một cái cảm giác như mọi cái sự căng thẳng, mọi cái stress, những cái lo âu của mình nó tan biến trong thoáng chốc vậy đó. Dạ, đúng rồi. Đó là lý do yêu người, yêu đời và phải yêu cây. Và mình trồng ở hiên nhà một cái khóm hoa cũng đã là giúp cho đời bình yên, hạnh phúc rồi. Và có khi nào chính chúng ta cũng là những đóa hoa của cuộc đời này không? Chính cái sự tồn tại, sự hiện diện của chúng ta cũng đã là một món quà với ai đó. Với ai đó và với thế giới này. Em tin chứ? Em tin chứ? Bạn thân mến, để tìm được ngọn lửa bên trong, ta cần cho phép mình bước ra ngoài để chào đón cuộc đời trước đã. Để thay đổi cuộc đời, ta cần biết ơn những gì cuộc đời đã mang lại cho ta trước đã. Và để tìm được mục đích sống, ta cần sống trước đã. Vì thế, bạn tôi ơi, hôm nay hãy bắt đầu ngày mới với đôi chân nhún nhảy và bước ra ngoài cuộc đời với trái tim biết ơn. Hãy nhìn ngắm thế giới này với đôi mắt của một đứa trẻ. Hãy làm mọi điều như thể bạn làm nó lần đầu tiên, với tất cả sự tò mò, hào hứng. Và cũng hãy đối xử với tất cả như thể hôm nay là lần cuối cùng bạn có mặt ở đây. Nhớ rằng, để tìm được mục đích sống, ta cần sống trước đã. Sống hết mình, sống tỉnh thức, sống như thể ngày mai
không bao giờ tới.